Ngươi hỏi quá nhiều rồi đó, ta sẽ chỉ trả lời cho ngươi một câu thôi, lựa chuyện cho kỹ rồi hãy hỏi. Bạch Linh và Vô Nhị, còn nữa đúng rồi. Tôi muốn biết Lạc Tiên cô nương hiện giờ tình hình ra sao. Câu hỏi chắc guốc này của Hoài không làm quỷ mẫu cũng phải bất ngờ, bà ta dù vậy vẫn trả lời cho anh ta. Thật không ngờ người ngươi quan tâm nhất lúc này lại là cô ta, nhưng ngươi yên tâm đi, thần mẫu ta đã đưa Lạc Tiên cô nương đó đến chỗ an toàn rồi. Không biết Lạc cô nương có bị bọn thủ hạ của Vô Nhị làm nhục không? Nghe thần mẫu nói vậy nhưng Hoài không trong lòng vẫn không yên, thần mẫu sau khi trả lời câu hỏi thì lập tức mở cửa đi ra. Hoài không, câu hỏi của ngươi ta đã trả lời, từ lúc này ngươi cũng đã có thể tự vận công trị thương được, cứ chăm chỉ thì không lâu nữa sẽ bình phục lại thôi. Thần mẫu vừa đóng cửa lại thì bên ngoài đã có mấy gương mặt thân quen đứng chờ, những gương mặt kỳ lạ đó chính là của hai người đã chết, Lạc lão bá và Hỏa Sát. Chuyện kỳ lạ này ắt có ẩn tình bên trong, vừa thấy thần mẫu bước ra Hỏa Sát đã lập tức nói ngay. Thần mẫu, bà dốc hết tâm tư sắp đặt cho tiểu tử ấy, giờ đây lại còn liều lĩnh đem thần công do trời ban trị thương cho y, chuyện này nếu để cho trời biết thì ắt phiền to đó. Hỏa Sát vừa dứt lời lo lắng thì Lạc lão bá cũng lên tiếng. Nhưng thần mẫu cũng chẳng phải đã uổng công vô ích, bà xem, tiểu tử đó vừa mới tỉnh dậy đã hỏi thăm Lạc cô nương của chúng ta ngay, ha ha. Không sai, ta thật sự cũng rất chi vui mừng. Thần mẫu gỡ mặt nạ xuống thì phía sau lại chính là gương mặt của Lạc Tiên, đúng là chuyện quá đỗi bất ngờ. Như thế chuyện Lạc lão đầu và Hỏa Sát cùng màn kịch sướt mướt sinh ly tử biết đều do thần mẫu khéo léo viết kịch bản mà ra. Cô ta làm hàng loạt việc cho Hoài không thực ra vì một lý do cực kỳ đơn giản, đó là cô ta đã thích anh ta mất rồi. Hoài không ở trong phòng đang chuyên chú trị thương thì bỗng cánh cửa đột ngột bật mở, một người cụt tay la gào phóng đến tấn công anh ta. Hoài không, hãy tiếp lấy một chiêu của ta đi. Trở lại chỗ đám người Bộ Kinh Vân đang vui đùa, Cuồng Sâm vì muốn khiêu chiến với Bộ Kinh Vân đã xuất ra độc thủ với Bộ Thiên. Cú lắc đầu này của y khiến tiếng xương gãy vang lên không ngớt. Tiếng xương gãy nhiều như vậy là vì không chỉ có Bộ Thiên mà Cuồng Sâm cũng đang bị đánh cho tan nát lồng ngực. Nhìn xuống thì ra Cuồng Sâm đã trúng phải một trường cực nặng của Bộ Kinh Vân. Bộ Kinh Vân vừa đỡ được Bộ Thiên thì Cuồng Sâm lại như con trâu điên say máu lao tới. Ha ha, Bộ Kinh Vân, người quả nhiên là rất lợi hại, tiếp nữa đi nào. Thấy Cuồng Sâm điên cuồng như vậy, Bộ Kinh Vân cũng cảm thấy ngạc nhiên vô cùng. Ô, xương lồng ngực của tên này đã gãy nát vậy mà y còn muốn đấu tiếp nữa sao? Thiên Nhi và ngươi không thù không oán mà sao ngươi lại ra tay ác độc như vậy chứ? Bộ Kinh Vân nhìn xuống Bộ Thiên toàn thân mềm nhũn không động thì nộ khí xông thiên lên đến cực điểm. Được, ta sẽ giết chết ngươi trước. Sự giận dữ trong lòng bộc phát, Bộ Kinh Vân lập tức phát kình, một tay ôm con một tay anh ta sử ra kiếm Lưu Vân trong Tam Bá kiếm tấn công Cuồng Sâm, kiếm khí sắc lẹm lập tức đẩy lui Cuồng Sâm ra sau. Ở bên trên Long Nhi đúng là đã đi không uổng chuyến này vì cậu ta cuối cùng cũng đã được nhìn thấy oai lực của Tam Bá kiếm. Dĩ khi ngự ủy khiến nước trở nên sắc bén để đả thương người, đây chính là oai lực của Tam Bá kiếm sao? Bị kiếm chém cho thương tích đầy mình nhưng Cuồng Sâm chưa vì sự đau đớn sơ sài này mà giảm đi nhuệ khí, hắn ta điên đảo vung quyền ra như sấm phản kích Bộ Kinh Vân. Nhưng đáng tiếc tu vị của Cuồng Sâm chưa đủ dày, chỉ với một thức Vân Tung Mị Ảnh Bộ Kinh Vân đã né tránh được hết. Hắn chạy trốn đi đâu mất rồi? Bộ Kinh Vân xưa giờ nào có biết chạy trốn là gì? Cuồng Sâm gây họa lại đeo bám không buông buộc anh ta không thể lưu tình. Một chưởng lăng lệ được sử ra với 8 thành công lực đã nhấn sâu thân hình to tổ tràng của Cuồng Sâm vào sâu trong vách núi. Trọng quyền lâm môn Cuồng Sâm đương nhiên thăng thiên cực lạc tại chỗ. Hoài Diệt và đám thủ hạ đứng xem chùa từ xa nhìn thấy Bất Khốc Tử Thần triển lộ bản lĩnh thật sự thì không khỏi kinh khiếp. Bộ Kinh Vân 3 lần 4 lượt có ý nương tay, tên Cuồng Sâm này lại cứ ép y ra tay, đúng là không tự lượng sức. Không sai, một trường này mới là sức mạnh thật sự của Bộ Kinh Vân của lời đồn. Long Nhi đứng nhìn cũng vã hết mồ hôi ra đầy trên mặt. Cuồng Sâm to gan khiêu chiến Bộ Kinh Vân, bại vong hắn phải nhận lấy là chuyện đương nhiên rồi. Tên này nửa điên nửa dại chết chẳng có gì đáng tiếc, chỉ tội cho Bộ Kinh Vân tự dưng mang họa vô cớ. Ồ, Bộ Kinh Vân định đi đâu kia? Thấy Bộ Kinh Vân bỏ đi, Hoài Diệt liền phóng người xuống trước. Bộ Kinh Vân, Bộ Thiên đã bị vặn gãy xương sống, nhưng theo ta nghe ngóng thì trên Thiên Hồ Sơn cách đây 100 dặm có một dị nhân nghe nói có thể khởi tử hồi sinh, ngươi hãy mang Bộ Thiên tới đó cậu y một chuyến xem thử. Thấy Bộ Kinh Vân khinh khỉnh không đáp, Hoài Diệt vội nói với theo. Ta là bại tướng dưới tay của ngươi chưa chắc có lòng tin ta, nhưng Bộ Thiên có thể nói là bằng hữu của ta thật không có muốn cậu ta phải chết. Bộ Kinh Vân vẫn không đáp lại, tay của anh ta vẫn ôm chặt Bộ Thiên nhưng vẻ mặt dường như đã tin lời của Hoài Diệt. Lời đồn nói Bộ Kinh Vân là tử thần không nên đến gần quả không sai, không ngờ nó còn ứng nghiệm lên cả người thân của ông ta.
Bộ Thiên còn chưa kịp chạm vào đã gặp ngay bất trắc, không lẽ Bộ Kinh Vân không thể thoát khỏi số mệnh cô độc của mình. Hoài Diệt nhìn theo bóng cha con Bộ Kinh Vân mà trong lòng không ngừng cảm thán, nhưng anh ta nào biết bản thân mình cũng đã kiệt quệ vì trận đấu vừa rồi. Hoài không liệm người đi rồi đổ vật ra như một cây chuối chìm dần xuống dòng suối dưới chân. Chủ nhân sao lại đột nhiên ngã xuống đó như vậy? Mao Tử đứng bên trên nhìn thấy thế thì phát hoảng vội cùng đồng bọn lao xuống tương cứu Hoài Diệt ngay. Chết, chủ nhân trôi đi đâu mất rồi, nhanh tìm đi, có lẽ lúc nãy chủ nhân bị trúng một chưởng nặng nên đã trọng thương mà hôn mê bất tỉnh, mau chia ra mà tìm đi. Bọn Mao Tử hớt hải tìm kiếm nhưng thật kỳ lạ không biết Hoài không đã trôi đi đâu mà nhanh như vậy. Phía bên trên Bộ Kinh Vân tuy đã bỏ đi từ lâu nhưng Long Nhi tâm tư bị kiếm khí tác động vẫn chưa thể nguôi ngoai lắng xuống. Trong đầu của cậu ta không ngừng hiện lên thức kiếm Lưu Vân trong Tam Bá kiếm khi nãy. Tâm thần dẫn động Long Nhi đã rút lưỡng cực kiếm ra múa may loạn xạ. Lấy khí thay kiếm, khí đi như mây trôi nước chảy, thoát ẩn thoát hiện, ngắn dài tùy ý, muốn nhu muốn cương đều được như sở nguyện. Kiếm của ông ta đã hoàn toàn vượt qua cảnh giới của kiếm đạo nhân gian. Hay thật, quả nhiên là một tuyệt thế kiếm thủ. Long Nhi lần này xuất sơn hiển lộ là có ý kiểm chứng thực lực tu luyện của mình, nhưng chỉ với một kiếm được chứng kiến từ Bộ Kinh Vân thì giờ đây tâm trạng của cậu ta đã hoàn toàn khác trước. Khi đám người Mao Tử và Long Nhi rời đi thì có hai bóng người khác lại tới. Cuồng thật, tên này có chiến ý thật quá ngoan cường, hắn thua liên tiếp mà vẫn còn cố khiêu chiến. Phải đó, buộc Bộ Kinh Vân phải dùng tới 3 chưởng một kiếm mới giết được y, sinh mệnh này thực lực cũng rất kinh người, đáng tiếc là hắn cuồng quá mà uổng đi mạng sống. Hai người đến này chính là hai người lạ mặt đã xúi giục Cuồng Sâm và Long Nhi tới đây để kiếm Bộ Kinh Vân. Bọn họ nhìn về phía Cuồng Sâm xác đang treo trên vách đá mà không khỏi cảm thấy kỳ quái. Chết mà vẫn vui vẻ như vậy sao? Có thể y tìm được đối thủ siêu phàm như Bộ Kinh Vân nên đã được ngậm cười mà chết. Tên này thấy cách dị thường, chi bằng chúng ta hãy mang xác hắn về để Đế Thích Thiên khám nghiệm tử thi, mổ xẻ nghiên cứu cho đỡ phí. Hai lão già tính toán chủ ý xong liền triển thân phóng lên ý muốn bế hàng mang đi, nhưng dị cảnh nhân gian thật nhiều không kể xiết. Bọn họ vừa tới gần thì cái xác Cuồng Sâm bỗng nhiên lay động mạnh, không những thế hay bàn tay của Cuồng Sâm còn túm lấy cổ của hai lão già làm bọn họ giật mình hốt hoảng cực độ, nhưng hai lão già này cũng không phải dạng vừa lập tức tung chiêu thoát khỏi sự khống chế của Cuồng Sâm thối lui ra xa. Không phải là hắn đã hoảng chó rồi sao chứ, chẳng có nhẽ là quỷ nhập tràng à? Quỷ nhập tràng thì chỉ là mượn xác, nhưng những tiếng thình thịch phát ra từ người Cuồng Sâm càng lúc càng mạnh và to rõ hơn. Đúng là tiếng tim đập đó phát ra từ người của hắn rồi. Lão đầu hói vừa chỉ trỏ dứt lời thì đôi mắt của Cuồng Sâm liền mở trừng ra. Ta sống lại rồi, thế giới này vui như vậy ta làm sao mà nỡ chết sớm cho được cơ chứ? Chết đi rồi lại hồi sinh ư? Cuồng Sâm la toáng lên đồng thời phóng người bay ra khỏi đống đất đá làm hai lão già trợn mắt há mồm kinh ngạc vô cùng. To be continued.